Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Bố đã hứa mua bàn học cho con. Sao lại thành bàn máy tính rồi? Ôi vãi, xuyên không rồi à? Mặc dù ký ức ùa về, Ái Thành chắc chắn bản thân đã xuyên không rồi. Anh ấy trở thành một ông bố đơn thân. Lúc này anh ấy với đứa con trai 8 tuổi tham gia một chương trình livestream lớn hơn phương pháp giáo dục con cái nhỏ hơn. Dạy con cái à? Độc thân hơn 20 năm rồi. Trốn công sở còn chưa vào được. Hệ thống đại sư giáo dục đã liên kết thành công. Hệ thống ngục tù, phúc lợi của người xuyên không, của tiểu thuyết Không lừa tôi. Ký chủ thể hiện quan niệm giáo dục. Được người khác đồng ý có thể nhận được điểm uy tín. Hiện tại điểm uy tín là 0, điểm uy tín có thể dùng để rút thưởng. Xem ra giáo dục trẻ con vẫn phải tự mình làm. Khôn khô, chuyện bạn học hãy nói sau đi, bài tập của con đã làm xong chưa? Con đã làm xong hết rồi. Rất tốt. Bài tập xong rồi. Vậy thì đăng nhập vào game chơi với bố vài ván đi. Bố rủ tôi chơi game. Gây thường vào giờ này. Không phải bảo tôi về nhà đọc sách sao? Bố không phải đang giăng bẫy dụ con đấy chứ? Con không thích chơi. 3 tuổi con đi học mẫu giáo, tính đến giờ cũng đã học được 5 năm rồi. Đã đến lúc tận hưởng. Con là con trai của bố, làm cha sao có thể lừa con được chứ? Mau đăng nhập game đi, chương trình của nhà không khôn sắp bắt đầu phát sóng rồi. Chào buổi tối các quý vị khán giả. Tập mới chương trình dạy con có phương pháp chính thức lên sóng. Gia đình là một phần quan trọng trong giáo dục con cái. Tập này, chúng tôi đã chọn ra 3 gia đình làm đối tượng quan sát, để mọi người thấy được quan niệm giáo dục trong các gia đình khác nhau. Chương trình còn mời thêm những người có độ tuổi khoảng thập niên 80-90. Quan sát viên năm 2000 cũng đến trường quay, gửi những phương pháp và quan điểm của mình vào phòng livestream. Mỗi khán giả mỗi ngày sẽ có cơ hội bỏ phiếu một lần. Khi chương trình này kết thúc, gia đình có số phiếu cao nhất sẽ nhận được quỹ giáo dục 1 triệu tệ. Mọi người hình ảnh livestream của 3 gia đình có thể tự do chuyển đổi. Tiếp theo chúng ta hãy cùng hướng mắt đến gia đình đầu tiên. Lời nói vừa dứt, chuyển qua màn hình livestream. Trong hình ảnh là một cô bé đang ngồi khom trước bà, cúi đầu làm bài tập. Một người phụ nữ thắt tạp dề đang bận rộn di chuyển qua lại trong phòng, dọn sạch rác vào thùng rác bên cạnh. Sau đó cầm chổi lê, bắt đầu quét sàn và lau nhà. Trong suốt quá trình, người phụ nữ dường như chỗ nào cũng rất cẩn trọng, sợ phát ra âm thanh. Ngay cả giặt quần áo cô ấy cũng chọn giặt bằng tay. Máy giặt không bao giờ khởi động. Là một chương trình được mọi người biết đến. Vừa mới phát sóng đã có hơn 200.000 người xem. Người mẹ này vất vả quá, dọn dẹp vệ sinh làm việc nhà. Cô ấy chắc chắn là một người mẹ tốt. Người mẹ lúc nào cũng khổ vì bản thân. Cũng không thể để con gái khổ. Người mẹ này chắc hẳn rất yêu con gái mình. Phải, sợ làm phiền việc học của con. Cố tình làm nhẹ tay nhẹ chơ. Chắc cô ấy rất coi trọng việc giáo dục của con cái. Hôm nay phiếu này sẽ bỏ cho cô ấy. Chẳng lẽ chỉ mình tôi nghi ngờ? Tại sao lại tùy ý ra vào phòng đứa trẻ? Lúc trẻ con cần học, lại làm việc nhà bên cạnh chúng sao? Tôi thấy cô bé đó bị phân tâm mấy lần rồi. Màn hình nhanh chóng chuyển sang gia đình tiếp theo. Một người đàn ông trung niên đặt tay chống nạnh lên hông, vẻ mặt rất nghiêm túc, một tay còn cầm một cái thắt lưng ra. Trước mặt anh ấy là một cậu bé, cúi đầu xuống, trên mặt còn vết nước mắt. Bố con biết sai rồi, tôi không dám lén chơi game nữa. Ha ha, xem ra thằng nhóc này vừa mới ăn đòn. Lén chơi game là nên đánh. Dưới đòn roi có thể sinh ra đứa trẻ hiếu thảo sao? Người trước là người mẹ dịu ha, người kia là người cha nghiêm khắc. Thật tò mò người thứ ba sẽ như thế nào? Liệu có thể là sự kết hợp giữa bố và mẹ không? Tiếp theo màn hình lại nhấp nháy một cái, chuyển sang nhà của Ái Thành. Khuôn mặt chính diện của hai cha con chưa hoàn toàn lọt vào, chỉ có thể thấy hai màn hình cong khổng lồ. Hình ảnh trò chơi đầu súng chớp lẻ dữ dội. Chơi game như vậy có ảnh hưởng đến thi Bắc Đại của con không? Con 18 tuổi, thi Bắc Đại cái gì? Mau cùng bố vào anh Đại nè. Lúc chơi game thì truyền tầm chút, bám sát chân của bố. Hai cha con này đang chơi game à? Anh Đại nghĩa là gì? Không cho đứa trẻ vào Bắc Đại, còn kéo đứa trẻ chơi game. Người bố này thật vô trách nhiệm nhỉ. Ha ha, tập trung chơi game sao cảm thấy hơi buồn cười nhỉ. Con trai, đừng nghe lời bố con đường làm nhà máy ở ngay đó. Người cha này thật không đủ năng lực. Giai đoạn tiểu học là giai đoạn quan trọng nhất đối với trẻ. Sao có thể để đứa trẻ chơi game chứ? Của thật bây giờ chắc cũng sắp đến kỳ thi cuối kỳ rồi. Điểm số phụ huynh có quan trọng hay không nhỉ? Lên nhanh. Lại chót rồi. Chẳng biết đứng ra chắn đạn cho bố à? Khôn khô. Con còn là con trai bố chứ, làm sao để đánh được thành tích siêu tệ 1 đến 7? Chẳng phải bố bảo con chắn đạn cho bố à? Làm gì có kiểu lừa con trai thế này? Đây là chiến thuật, biết không? Chiến thuật là bố 0 đến 12 hả? Vừa kém vừa thích áp lực con nói gì vậy? Bố nói con bố kém nhưng bố có lý. Kém nhưng mà bố đánh con được đấy.
Con muốn đi làm bài tập. Trước đó bố đã kiểm tra rồi, con làm xong bài tập rồi. Làm bài tập gì nữa, dám làm đào ngũ à? Thấy bố không đánh co. Ăn của bố, uống của bố, con còn không chơi à? Tiếp tục. Tôi cạn lời Luo, đồng đội mình sinh ra. Dung thì vừa im mắng thì thoải mái. Cậu bé này có rất nhiều áp lực khi chơi game. Chờ đã, tôi có bị ảo giác không? Đứa trẻ này lại chủ động yêu cầu làm bài tập về nhà. Phải biết là người nhà tôi mỗi ngày đều phải nán lại đến 1 giờ sáng. Ha ha ha, cười không sống nổi Luo. Lần đầu thấy đứa trẻ khóc muốn làm bài tập. Tôi thật sự có chút không que. Bố kém nhưng bố có lý, con kèm bố đánh co. Trò chơi này không muốn chơi cũng không thể được. Trước khi chơi game, lên chiến trường bố con làm lính. Sau khi chơi game, trên sân không cha con gì hết. Ha ha ha. Hiện tại, gia đình nhận được nhiều phiếu nhất là gia đình đầu tiên. Mẹ Trương Yến nhận được 30.000 phiếu bầu. Gia đình thứ hai, bố Vương Lôi nhận được 10.000 phiếu bầu. Gia đình thứ ba, ông bố Ái Thành nhận được 1.314 phiếu bầu. Có vẻ mọi người vẫn thích phương thức giáo dục của mẹ Trương Yến hơn. Tiếp theo chương trình tiếp tục. Tử Hà, hôm nay con phải chép lại bài thơ cổ. Con xin lỗi, mẹ, con sẽ trang này rồi viết lại. Con nhất định phải tập trung một chút, biết chưa? Con gái à, con thấy mẹ ở nhà bạn xem mẹ bận rộn ở nhà. Chăm sóc cuộc sống của con, lo lắng về việc học của con nhất định phải học tập chăm chỉ. Mẹ lúc nhỏ đâu có điều kiện tốt như con. Bạn phải hiểu và trân trọng biết chưa? Người mẹ này nói đúng. Lúc nhỏ nếu như tôi có điều kiện học tập tốt như vậy, tôi nhất định sẽ học tập chăm chỉ. Không giống như bây giờ chỉ có thể làm việc vặt cho người khác. Trẻ em phải biết trân trọng. Biết ơ. Đồng ý với cách làm của người mẹ này. Vỗ tay, vỗ tay. Chắc chắn phải để bọn trẻ Exmi thử chương trình này. Sao cảm thấy Tử Hàn có chút không vui nhỉ? Muộn thế này rồi, có sửa tranh thì phải viết lại từ đầu. Có bị nghiêm khắc quá không? Triết lý giáo dục của mẹ Trương Yến trùng hợp với tôi. Bố mẹ nuôi con. Trẻ em nên luôn có lòng biết ơn đối với bố mẹ. Điều này cũng có lợi hơn cho sự phát triển và học tập của trẻ. Việc luyện viết lại là nuôi dưỡng trẻ em có thói quen làm việc tỉ mỉ, đáng để các bậc phụ huynh học hỏi. Phòng live sở trên số 2, bên này là bố con trai anh ấy Vương Tử Hiên đã bị gọi lên giường ngủ. Lúc này, Vương Lôi đang áp sát bên cửa, lén xem Tử Hiên có thật sự ngủ không. Bỗng nhiên trên giường sáng lóe lên một ánh sáng. Vương Lôi thấy vậy, lập tức lao vào phòng như một cơn gió. Một phát lật tung mền ra. Vương Tử Hiên vẫn chưa kịp phản ứng, điện thoại trong tay bị Vương Lôi tức đỏ mặt liền giật lấy. Thằng nhóc này vừa mới dạy dỗ mày xong, mày còn dám đi ngược chiều gió à? Có điện thoại ở đâu ra? Ngay sau đó lại một vở kịch lớn tra rửa con hết. Đây chính là ví dụ điển hình của việc quản lý giáo dục chưa đủ. Gây thường mức độ quản lý con cái rõ ràng là còn thiếu nghiêm khắc. Nên lắp đặt camera giám sát trong phòng ngủ của trẻ và nghiêm cấm tiếp xúc với các thiết bị điện tử. Con nhà chúng tôi rất thích dùng mánh khóe với tôi. Kể từ khi lắp đặt camera giám sát, quả nhiên nó đã thành thật rất nhiều. Con tôi cũng vậy. Lần trước mượn điện thoại của bạn học bị tôi phát hiện. Tôi thẳng tay đập vỡ điện thoại, để nó tự đi bồi thường cho bạn học. Xem sau này nó còn dám chơi không. Gia đình mọi người ai hiểu chứ. Thế mà tôi tức sôi máu. Trẻ em bây giờ đã bị đầu độc bởi các trò chơi. Rất khuyến khích các quốc gia đóng cửa các trò chơi trực ta. Con trai mau lên đi. Kẻ giết bố con đang ở phía trước. Con là đứa đầu gấu hèn hạ. Rốt cuộc chơi kiểu gì vậy? Bố cái này không thể trách con được. Là bố tự lên đầu, xông thẳng lê. Bố chót rồi con phải giữ căn cứ. Bố là bố con không biết giúp bố canh chừng kẻ địch. Con còn nói không trách con à? Làm con trai của bố thật khó. Giúp bố nhìn trước nhìn trái phải. Con phải nhìn phía sau mông bố nữa. Mẹ và bố sinh con ra, con chỉ để chơi game cùng bố thôi sao? Ha ha ha, buồn cười quá. Làm con trai của Ái Thành có áp lực quá không? Xong rồi. Là một quái vật áp lực, mấy đứa trẻ con thích chơi game tới thời rồi. Ôi trời, trai hiền gào thét à. Cảm giác như sau khi khôn khôn chơi xong game hôm nay, không muốn béo nữa, ha ha ha, ha ha, nhiều lắm. Trách nhiệm chơi game cùng còn áp lực hơn học tập. Người bố này thiệt hại bao nhiêu để không cho trẻ chơi game, lại hóa thân làm quái vật áp lực trong game. Rất nhanh máy tính của hai người lại lần nữa xám lại. Bố con buồn ngủ rồi, không chơi nổi nữa. Mày lừa bố mày à? Bình thường giờ này mày còn muốn xem hoạt hình mà. Làm sao có thể buồn ngủ chơi chứ? Game không tích cực. Cẩn thận tao đánh mày đấy. Thế này nhé con trai, chỉ cần hôm nay con dẫn bố tiến vào Anh Đại, bố sẽ đáp ứng cho con một nguyện vọng. Thật hả bố? Đương nhiên bố con sao có thể lừa con được chứ. Được rồi, chỉ cần đưa bố tiến vào Anh Đại, ngày mai bố không được bắt con chơi game nữa. Con muốn tới thư viện đọc sách. Ái Thành có chút nghi ngờ nhưng vẫn gật đầu. Vừa đồng ý, Khôn Khôn liền cười vui vẻ, gửi cho anh ấy lời mời thành lập đội. Cây súng ngắm của con đã đói khát không kiềm nổi nữa rồi. Đến nào con trai? Ha ha ha, hai cha con này đúng là quá nhiều trò vui. Tôi cười sắp tắt thở rồi. Các bạn ơi, tôi vừa tới đây nói muốn đến thư viện đọc sách. Thật hay giả đấy? Không phải đâu anh em,
Chiêu này cao tay thật đấy, đứa trẻ chủ động muốn học. Cách này chẳng phải hay hơn việc bố mẹ phải nhắc nhở suốt sao? Ép đứa trẻ này học vậy có tốt không? Khi đứa trẻ này chơi game mà mặt mày nhăn nhó kia, được đồng ý có thể đi thư viện đọc sách. Thật sự đã làm mới 3 quan điểm của tôi, cảm thấy rất khả thi. Hay là bây giờ đưa con tôi ra khỏi giường, làm 2 trận game, đúng lúc tôi cũng đang ngửa tay. Trên lầu cậu không sợ bị vợ mắng sao? Thật không thể tin được. Ái Thành này chẳng coi việc giáo dục con cái ra tập trung quan tâm vào học hành của con cái, học tập mà cứ như thế này, làm thế nào đứa trẻ có thể đạt được kết quả tốt? Nhìn mẹ Trương Yến nhà người ta xem, dành sự quan tâm nhiều về việc học của con cái. Nhưng anh ấy thì sao? Không chỉ không làm gương cho trẻ, còn coi trẻ em là bạn chơi game của mình. Đây vốn không phải là một người bố tốt. Quan sát viên Lý Minh thập niên 80. Cậu cũng là phụ huynh Phác yêu thích trong các số phát sóng trước đó. Cậu sẽ chơi game trước mặt con cái không? Thậm chí là cho chúng chơi cùng? Chắc là không. Hưng mà chỉ cho chúng chơi vài trận mà thôi. Có cần phải kích động vậy không? Hơn nữa bài tập của con trai anh ấy cũng đã làm xong rồi mà. Chính xác. Người quan sát này không nhìn ra gì cả. Ái Thành đang giáo dục con cái ngược sao? Tạm không nói về phương pháp giáo dục nữa, bầu không khí giữa Ái Thành và con trai đã vượt xa các gia đình khác rồi. Mặc dù Ái Thành đang gây áp lực cho con cái, Hưng dù sao vẫn tốt hơn kiểu phụ huynh độc đoán lạnh lùng nhiều. Vậy thật nhìn sự việc theo phiến diện như vậy, các tập phát sóng trước ai đã bình chọn cho Vương Phương vậy? Tôi thực sự nghi ngờ những bình luận của các bạn. Rốt cuộc có thích những đứa trẻ của mình không? Dù các bạn tại sao lại phản bác tôi? Hưng đứa trẻ nhỏ như vậy, làm bậc bố mẹ thì cũng nên uốn nắn con cái, thay vì dắt chúng đi một đường ngoằn ngoèo. Việc học của trẻ em mà. Một bước chậm là lùi cả bước. Khi con bạn chơi một vài trận game, con của người khác đã học thuộc mấy bài thơ cổ rồi. Quan sát viên Vương Phương cùng với các quý vị giáo dục con cái vốn mỗi người sẽ có mỗi cách nhìn nhận riêng của họ. Mọi người phải nhìn nhận lý trí. Chương trình chúng ta vừa mới bắt đầu không lâu. Mọi người đừng vội kết lua. Sáng hôm sau, trong phòng live stream số 1, Từ Hàn ngồi ở bàn A, hai tay cầm một ly sữa. Trên khuôn mặt nhỏ nhắn đầy vẻ ngây thơ là mẹ Trương Yến đang ở bên cạnh thu dọn cặp sách của Từ Hà. Mẹ ơi, sữa này ngon quá, sao mẹ không uống? Mẹ vừa thức dậy sớm là phải dọn dẹp đồ cho con, đưa con đến trường, thời gian đâu mà ăn sáng. Ngoài ra, sữa này không hề rẻ. Bố mẹ đã ăn uống tiết kiệm để mua cho con. Chỉ mong con uống xong có thể phát triển thân thể. Nếu con muốn hiếu thảo với mẹ thì hãy học tập chăm chỉ. Sau này kiếm được nhiều tiền rồi hãy mua sữa cho mẹ. Từ Hàm nhìn bóng dáng bận rộn của mẹ, khuôn mặt nhỏ vô thức cúi nhẹ xuống. Trong lòng cô bé thầm tự trách mình, trái tim bé bỏng đầy sự tự trách và tội lỗi. Trương Yến thấy động tác của con gái dừng lại, nhìn thời gian có chút vội vàng, Từ Hàn tranh thủ ăn xong đi, lát nữa sẽ muộn. Hưng trên sóng không ít người đều khen ngợi mẹ Trương Yến. Mọi người đều bày tỏ Trương Yến chăm chỉ làm việc có trách nhiệm, sẵn sàng hy sinh vì con cái. Chẳng lẽ không có ai cảm thấy phương pháp giáo dục của Trương Yến có chút khiến người khác ngột ngạt sao? Dường như quan sát viên Giang Ngộ thế hệ không có cách nghĩ khác. Đồng chí nhỏ này không cất tiếng thì thôi, vừa cất tiếng là gây kinh ngạc, cảm thấy sự hy sinh vất vả của người mẹ là có vấn đề sao? Người trẻ này lại đột nhiên phát biểu cách nghĩ khác tôi. Sớm đã muốn tìm cơ hội, phải dạy dỗ một chút những bình luận nghi ngờ tôi. Quan sát viên thế hệ 00 này thật sự đã tự đưa mình vào ngõ cụt. Sự hy sinh vất vả của mẹ Trương Yến mọi người cũng đã thấy rõ. Điều này thật sự đáng khâm phục. Hưng có ai từng suy nghĩ tới cảm nhận của Từ Hàn chưa? Để đứa trẻ ăn no mặc ấm, cho nó đi học, tình mẹ thể hiện qua từng sự hy sinh vất vả. Đứa trẻ có thể có cảm nhận gì? Tất nhiên là sự biết ơn. Nhưng tình mẫu tử này có quá nặng nề không? Ngay từ đầu chương trình, tôi có chút nghi ngờ về cách làm của mẹ Trương Yến, cho nên vẫn chưa bày tỏ quan điểm của mình. Hôm nay tôi thử đặt mình vào vai Từ Hà để cảm nhận cách làm của cô ấy. Tôi ngạc nhiên khi phản ứng đầu tiên của tôi không phải là sự biết ơn. Vậy đó là gì? Là tội lỗi. Xem ra mọi người đối với cách làm của mẹ Trương Yến có những cách nghĩ khác nhau. Ai đúng ai sai của thật không thể đánh đồng mọi thứ. Nhưng vì chúng ta đang xem xét vấn đề giáo dục của trẻ em, mọi người cũng có thể suy nghĩ nhiều hơn từ góc độ của trẻ em. Do thời hạn bỏ phiếu mỗi ngày của chương trình là 12 giờ đêm, vì vậy bây giờ chúng tôi sẽ công bố tình hình phiếu bầu của ngày trước đó. Hân Viên đã đưa dữ liệu lên màn hình lớn, mọi người hãy đón xem. Làm sao có thể? Dữ liệu này có nhầm lẫn gì không? Anh ấy dựa vào cái gì mà có nhiều phiếu như vậy? Ái Thành bắt con chơi game cả đêm. Cách giáo dục vừa đáng buồn lại còn thất bại. Làm sao có thể nhận được nhiều phiếu như vậy? Cái này chắc chắn là giả. MC tôi yêu cầu kiểm tra lại dữ liệu ở phía sau. Phụ huynh Vương Phương. Mặc dù kết quả này quả thật có chút vượt ngoài dự đoán của mọi người. Không dữ liệu nhóm thống kê của chương trình chúng ta. Mọi người đều biết cô là vì cảm thấy lo lắng cho đứa trẻ. Không, bây giờ chương trình vừa mới phát sóng, Hưng đứa trẻ cũng còn nhỏ. Chúng ta cần phải quan sát từ từ rồi hãy phán xét.
Được rồi, tiếp theo chúng ta hãy xem tình hình của hai gia đình kia nhé. Vừa dứt lời, màn hình chuyển thành nhà của bố Vương Lôi gia đình số 2. Trong màn hình một gương mặt đầy nghiêm túc đứng ở cạnh bàn học của con trai Vương Tử Ha, thúc giục cậu bé tự dọn dẹp cặp sách đi học. 6 giờ sáng, cậu bé bị bố quát đọc sách buổi sáng ở nhà suốt 1 tiếng đồng hồ. Lúc này chị cảm thấy chóng mặt. Hình như con bị cảm rồi. Rất chóng mặt, bố có thể xin giáo viên nghỉ được không? Xin giáo viên nghỉ phép được không ạ? Buổi chiều con sẽ đi học. Không được, lúc chơi game con tinh thần hăng hái lắm đây mà. Mới bắt con đọc có 1 tiếng. Con bị cảm lạnh và đau đầu. Con đang lừa ai thế? Nhanh chóng thu dọn đồ đạc. Con đã muộn rồi kìa, có biết chưa? Mặc dù có lúc những đứa trẻ thật sự sẽ giả bệnh, không muốn đi học, nhưng mà nói thế nào đây? Cũng phải quan tâm đến sức khỏe của trẻ trước. Cứ vội nhận định cho rằng đứa trẻ giả bệnh, vậy có làm tổn thương đến đứa trẻ hay không? Hơn nữa cách làm để đứa trẻ học 1 tiếng vào sáng sớm, tôi cũng không hiểu lắm. Ép trẻ như vậy, rốt cuộc là vì việc học của trẻ, hay chỉ là để cho bố mẹ yên tâm? Tạm không nói Vương Tử Hiền rốt cuộc có giả bệnh hay không, buổi sáng cho trẻ thức dậy sớm học bài, việc này có lợi cho việc học của trẻ, chẳng lẽ cũng sai sao? Cậu nghĩ sao, bố Lý Minh? Cái này, tôi không biết. Tại sao lại không biết? Bởi vì tôi không thể tự thức dậy vào buổi sáng. Thế hệ 90 của Nhiên vẫn còn quá trẻ, một chút ý chí cũng không có, vậy sao mà giáo dục con cái? Bố mau dậy đi, đưa con đi học. Con trai, trường của con không phải có xe buýt sao? Con tự đi đi. Con đã trễ rồi. Xe buýt trường đã đi từ lâu rồi. Giờ phải làm sao đây? Hay là như vậy đi, con trai con gọi điện cho giáo viên nói là bị bệnh, hôm nay không đi học được. Bố sao lại thế này? Thà để tôi xin nghỉ chứ không muốn đưa tôi đi học. Chẳng lẽ là cố ý giữ tôi ở nhà? Được rồi, kéo tôi vào đánh đôi chung một trận đi. Vừa nghĩ tới thì lại bị áp lực. Khôn lắc đầu liên tục. Không được đâu ông bạn trẻ. Sắp thi cuối kỳ rồi, con không đi học sẽ bị tụt like phía sau. Ái Thành giữ cái chăn thật chặt. Hai cha con trực tiếp trên live stream, trực tiếp dựng lên một trận chiến bập bênh chăn dữ dội. Sau một hồi lâu, đừng hoảng con trai, bố con còn một kế. Alo, là Trần chạy việc đúng không? Làm phiền cậu đến khuôn viên khu chung cư đưa con trai tôi đi học. Alo anh trai, anh chắc chắn là đưa con trai anh đi học đúng không? Ha ha ha, cười chết chúng mánh rồi. Bố Ái Thành thật năng nổ đúng không? Gửi anh em cậu có thật sự là bố của Khôn không? Cậu xem người khác làm chạy việc còn nghi ngờ cậu. Ha ha ha, cái ông bố nằm mườn của tôi ơi, biến mất sao? Chạy việc có trách nhiệm, anh ấy hiểu chắc. Nói thật lòng, khi nghe tin Ái Thành muốn xin phép nghỉ học cho cô, tôi không thể nhịn cười được nữa, ha ha. Tôi nói xem livestream có thể học được những thứ chân thật. Tôi không thể dậy khỏi giường, cuối cùng cũng được cứu rồi. Sau này sẽ gọi chạy việc đưa con đi học. Tôi có linh cảm rất mãnh liệt. Quan sát viên Vương Phương sắp bắt đầu phát công rồi. Chạy việc đang đợi ở dưới lâu. Mau đi đi con trai. Bố, bữa sáng con không có thời gian à? Con đã để vào lò xào sống hâm nóng cho bố rồi. Bố nhớ phải dậy ăn nha. Không ăn sáng sao được. Ăn xong rồi đi. Dù sao cũng muộn rồi, không cần vội. Không sao, con đến cổng trường ăn tạm vài miếng là được. Ái Thành ra hiệu ok với Khôn. Tiếp tục ngủ ngon lành. Thật loạn mà, vậy ai đang bỏ phiếu cho anh ta? Mọi người nhìn xem, đây là một phụ huynh vô trách nhiệm điển hình. Đưa trẻ đến trường, đây vốn là chuyện trách nhiệm của phụ huynh. Ngay cả chuyện nhỏ cơ bản này cũng không muốn làm. Còn nói gì về việc giáo dục trẻ em? Hơn nữa đưa con đi học, đây là một cơ hội tốt để giáo dục trẻ em. Cha mẹ có thể nói chuyện với con nhiều hơn trên đường đi, tương tác tăng cường mối quan hệ với trẻ. Về điểm này, cách làm của phụ huynh Trương Diễm là rất tốt. Ái Thành thì sao? Lại yêu cầu chạy việc đưa con đi học. Nếu như mọi người đều học theo anh ấy, chẳng phải rất loạn sao? Một mình anh ta vô trách nhiệm với con cái thì đã đành. Bây giờ mọi người đều muốn bắt chước theo anh ấy. Giáo dục của đất nước chúng ta chẳng phải đều bị anh ấy đầu độc sao? Chuyện liên quan đến giáo dục trẻ em, mọi người phải sáng suốt. Trịnh Ái Thành hoàn toàn là một khối u ác tính trong bậc phụ huynh. Tôi cảm thấy lời của người quan sát Vương Phương có chút không ổn. Đầu tiên gọi chạy vật đưa con đi học. Nếu như cô cảm thấy đây là biểu hiện của việc vô trách nhiệm, tôi cảm thấy có chút hơi tùy tiện. Theo ý kiến của tôi, Ái Thành đây thực ra là đang rèn luyện trẻ học cách độc lập. Thay vì phụ thuộc vào bố mẹ, vừa đảm bảo trẻ có thể đến trường, vừa rèn luyện con cái lúc không có bố mẹ bên cạnh, có khả năng đối phó. Đây chẳng phải là một công đôi việc sao? Tiếp theo, cô nói đưa con đi học là thời cơ tốt. Tôi muốn hỏi, ngay cả thời này cũng muốn dùng để giáo dục con cái à? Đứa trẻ có cảm thấy rất đè nén không? Chưa kể trong màn hình livestream, giáo dục của phụ huynh Trương Ie có thực sự hiệu quả không? Chỉ nói việc anh ấy không cho con cái đi xe buýt trường, mà là hành sáu tự mình bất chấp mưa gió để đưa đi. Cách làm vừa không an toàn vừa làm cho trẻ không hòa đồng. Chính là có khổ cũng cần dâng chịu. Cuối cùng tôi muốn nói là mọi người ủng hộ Ái Thành. Tất nhiên là bởi vì Ái Thành có những nổi bật khác biệt. Cô không thích nhưng hãy tôn trọng. Thằng nhóc này biết gì chứ? Tôi đồng ý với quan sát viên Vương Phương. Phụ huynh Trương Yến người ta bất chấp mưa gió đưa con đi học. Đã cực khổ như vậy mà còn có thể bị mắng sao? Chính xác. Chúng ta làm bố mẹ đều là khổ chính mình.
Cũng không thể khổ con cái. Phía trên cậu có nhầm lẫn gì không? Chẳng lẽ việc Tử Hàn ngồi sau xe Fie không phải là bất chấp mưa gió sao? Cậu bé đâu có vất vả gì. Cho dù Tử Hàn có chịu khổ đi nữa, vậy thì cũng nên bây giờ có thể chịu khổ, sau này mới có thể hưởng phúc. Biến mẹ mày đi. Bây giờ có thể chịu khổ, sau này sẽ chỉ khổ nhiều hơn. Quan sát viên Giang Vũ nói đúng. Phụ huynh Trương Yến chính là có khổ cũng cắn răng chịu, còn để đứa trẻ cũng chịu cùng. Mọi lúc mọi nơi đều muốn giáo dục con cái. Có mệt không? Thấy thôi tôi cũng đã sợ. Đúng vậy, ngay cả thời gian đưa con đi học cũng đều muốn giáo dục con cái. Tôi nhìn muốn ngộp thở luôn rồi. Nếu như thật sự phải giáo dục trẻ như vậy, tôi thà không sinh con. Đúng, tôi vẫn thích cách làm của Ái Thành. Các bạn là những người trẻ, không nghe lời người lớn, bất lợi ở trước mắt. Giáo dục trẻ em chính là hòa vào từng chút của cuộc sống hàng ngày. Như đều như Ái Thành không phải là ý đó. Giáo dục ở đất nước này chẳng phải đều lộn xộn sao? Vậy đất nước này còn làm sao thịnh vượng hùng mạnh được nữa? Hãy lắng nghe lời khuyên của người lớn tuổi đi. Nhìn xa hơn một chút. Tôi cảm thấy nên không nghe theo lời người già. Vui cả năm. Kéo xuống đi. Bây giờ trên mạng sớm đã có cách giáo dục cho những loại người như các cậu. Đã định nghĩa phương pháp giáo dục tội lỗi là không thể chấp nhận được. Vốn vẫn đang xem, nhưng nhìn thấy quan sát viên Vương Phương thật sự rất tức giận. Tôi chọn bỏ phiếu cho Ái Thành. Chúc mừng chủ nhân đạt được 25.000 điểm uy tín. Hiện tại điểm danh vọng là 56.314. Giá trị uy tín hiện tại có thể tiến hành rút thăm trúng thưởng một lần. Có rút thưởng hay không? Thống nhất rút thưởng. Chúc mừng chủ nhân đã rút trúng cấp độ chơi game cao nhất CCGO. Cấp độ chơi game cao nhất CCGO. Có vẻ hay nhỉ? Chuyện đã đến mức này, hay là ăn trước đi? Ái Thành lấy điện thoại ra, mở phần mềm Kangaroo và bắt đầu gọi gà. Không lâu sau giao hàng đã được gửi đến cửa nhà Ái Thành. Gà rán, hamburger, khoai tây chiên, trà sữa, lẩu gây tê, làm cho anh trai đi cùng bên cạnh đều sững sờ. Bố khôn khô, bên trong lò xào sống không phải có thức ăn sao? Sao cậu đặt nhiều đồ ăn bên ngoài vậy? Con cái đều đi học rồi. Tôi chắc chắn phải gọi vài món ngon để tự thưởng mình một chút. Được rồi, làm một miếng chứ. Không thể, cậu ăn đi, tôi còn phải để mắt đến máy quay nữa. Bắt đầu vào bàn ăn uống no nê. Anh ấy ăn mà phải thốt lên vì quá ngon. Anh trai quay phim kế bên đều nhìn mà thấy đói, nuốt nước bọt liên tục. Lúc này khán giả trong phòng live stream cũng thèm đến chịu không nổi. Ái Thành không nhìn thấy bình luận trong phòng live stream, một mình quét sạch những thứ trên bà. Ngay khi anh ấy mở điện thoại, xem thử giao hàng hôm nay có bao nhiêu đơn hàng. Một vài chấm đỏ thu hút sự chú ý của anh ấy. Với chứng rối loạn ám ảnh cưỡng chế, anh ấy không ngần ngại bấm vào. Chấm đỏ là từ Lý Lan, chủ nhiệm lớp của con trai anh ấy. Anh trai quay phim kế bên kéo ống kính lại gần để không xâm phạm quyền riêng tư. Đặc biệt hỏi Ái Thành một chút. Ái Thành thì hào phóng đem điện thoại lại gần ống kính, biểu thị là cứ quay thoải mái. Tin nhắn nhóm phụ huynh đã được người xem phòng live stream nhìn thấy. Cùng với tiếng thảo luận của các dòng bình luận, Ái Thành lướt xuống chỗ Lý Lan, chủ nhiệm lớp. Một tin nhắn tag anh ấy là một hình ảnh. Không chỉ tag anh ấy, mà còn tag cả Vương Lôi, phụ huynh của Vương Tử Hà. Không quan tâm đến hình ảnh, bên dưới Lý Lan có nhắn một đoạn tiếp vào hình ảnh. Chỉ thấy con trai mình, Khôn Khôn và Vương Tử Hiên đứng ở hành lang bên ngoài lớp học, trong tay cầm một quyển sách. Chắc là buổi đọc sáng. Khôn Khôn ngẩng cao đầu, đứng thẳng. Khôn Khôn nghiêm túc há miệng, có vẻ đọc rất say mê. Rất nhanh, Ái Thành đã trả lời tin nhắn này trong nhóm. Giáo viên chụp rất tốt. Nhìn thấy con trai Khôn Khôn của tôi, dáng vẻ nghiêm túc đọc sách rất oai. Thả like cho thằng bé. Đây là bạn học tới muộn buổi đọc sáng hôm nay. Tôi bảo chúng đứng ở hành lang đọc. Xin phụ huynh Khôn Khôn hãy xem lại những lời nói của tôi ở phía trên. Đến trễ buổi đọc sáng, Ái Thành ngồi trước màn hình điện thâu ai nhìn vào đoạn văn này. Không chỉ nghiêm khắc mà còn thao túng người đến muộn phải nói là ảnh hưởng đến cả lớp. Với tư cách là người đứng đầu, mặc dù anh ấy tôn trọng giáo viên, không dễ im lặng và làm theo kế hoạch. Vậy con trai tôi cũng rất ơi. Tối qua là tôi kéo nó chơi game, cho nó thư giãn một chút mới dẫn tới hôm nay nó đến Mu Âu. Một số phụ huynh không ngờ lại đem việc đến trễ, coi đó là một chuyện rất đáng để kế hoạch của một ngày chủ yếu ở buổi sáng. Đi muộn là điều tuyệt đối không được phép ở lớp chúng tôi. Nếu phụ huynh thực sự muốn bảo vệ con cái mình một cách mù quáng, không thể xấu hổ mà ngược lại còn tự hào, lớp chúng tôi không hoan nghênh kiểu học sinh này. Đừng để một con sâu mà làm sầu nổi canh. Biết sai có thể cải thiện rất nhiều, hy vọng có thể học tập như bố của Vương Tử Hà. Giáo viên nói rất đúng. Kế hoạch của một ngày là chủ yếu ở buổi sáng. Huống hồ còn sắp tới kỳ thi cuối kỳ, không thể bao che cho trẻ đến trễ. Một hạt phân chuột làm hỏng cả nồi cháo. Nghe câu này tôi liền tức giận. Giống hệt như cô giáo cũ của tôi, tố chất kém như vậy mà cũng làm giáo viên sao? Bên ngoài vừa gió vừa mưa, để trẻ đứng ngoài hành lang đọc bài sao? Đây không phải là phạt thể xác sao? Ái Thành thật dũng cảm. Tôi và giáo viên của con thường tươi cười đón tiếp, hoàn toàn không dám đắc tội. Nhiều giáo viên có chút học vế, toàn là dùng để chống đối lại phụ huynh chúng ta. Cô giáo gửi một đoạn dài như vậy. Trước tiên xem ngải thần xử lý như thế nào đi.
Chúng ta bình tĩnh chờ xem. Tại sao Ái Thành này một chút lịch sự cũng không có? Giáo viên đang sửa lỗi vấn đề cho con của anh ấy. Ái Thành vậy mà lại không vừa ý. Mù quáng thiên vị con cái, chỉ khiến anh ấy càng ngày càng đi xa theo con đường sai lầm. Làm phụ huynh, phải để con cái hiểu được sự nhục nhã của việc phạm lỗi, phải để trẻ suy nghĩ sâu sắc. Người xưa từng nói biết xấu hổ mới có thể dũng cảm. Tên Ái Thành này vừa nhìn là biết chẳng có văn hóa gì. Sao có thể giáo dục trẻ em? Anh ấy chỉ đơn giản là một ví dụ tiêu cực cho các bậc cha mẹ. Tôi nói thế hệ 00 là không thể làm một bậc phụ huynh tốt. Thật không được thì đưa đứa trẻ cho ông bà nó dạy đi. Cứ như vậy sớm muộn gì cũng hại đứa trẻ này. Quan sát viên Vương Phương, cô lại sai rồi. Biết xấu hổ và sau đó dũng cảm không áp dụng cho việc giáo dục trẻ em. Nhấn mạnh việc xấu hổ và tự sửa đổi. Không luận ngữ còn nói nếu sai sót thì đừng ngại sửa chữa. TC cũng nói rằng giáo dục không phải là sự ép buộc. Một nhà giáo dục chân chính nên là người hỗ trợ sinh ra tư tưởng, chứ không là người hành quyết tinh thần. Hai câu trên nếu như cô không hiểu, cô có thể kiểm tra thông tin. Chúng ta không nên coi giáo dục là mang tính kinh nghiệm, mà mang tính hiển ni. Thấm vào câu cuối cùng của cô. Thế hệ 00 làm bố mẹ không tốt. Điều tôi muốn nói là thật ra thế hệ 00 nhiều người không còn muốn làm cha mẹ nữa. Nếu là phụ huynh, làm tốt hay không cũng không có chỗ để cô bình luận. Giáo viên Lý La, tôi yêu cầu cô xin lỗi con tôi. Cái gì gọi là một cái phân chuột làm hỏng một nồi cháo? Trước hết, con tôi chỉ 6 phạm quy định của lớp, không phải là 6 phạm pháp luật. Nó chỉ là làm sai chuyện, không phải làm sai người. Trẻ không vinh dự, nhưng cũng không ảnh hưởng. Trẻ con chính là tốt nhất trong lòng tôi. Đã được cô giáo dục ở trường rồi, con bảo nó đứng phạt ngoài hành lang học bài. Yếu như đã phê bình rồi. Vậy tôi nghĩ cũng nên khen ngợi thằng bé. Đứa trẻ đã phạm sai lầm, điều cần thiết là sự động viên của giáo viên và phụ huynh, thay vì coi như một ví dụ tiêu cực để rêu rao. Càng không phải mỉa mai với phụ huynh như vậy. Thân làm giáo viên, hy vọng cô sẽ nỗ lực nhiều hơn trong việc giáo dục trẻ em. Đừng có chuyện gì cũng đẩy mọi thứ lên cha mẹ. Tôi hy vọng cô rút lại đoạn trên. Nếu không tôi nhất định sẽ đến trường, tìm cô để chất vấn trực tiếp. Bố Khôn Khôn đừng quá kích động. Những gì tôi vừa nói có chút khó nghe, nhưng tôi cũng lo lắng cho việc học của trẻ. Sắp tới kỳ thi cuối kỳ rồi, không thể thả lỏng cho bé đi học trễ. Bé đọc bài xong tôi liền cho nó trở lại lớp. Chuyện nhỏ này thì anh không cần phải đến trường nữa. Trên chiến trường, con giúp bố đỡ đạ. Trường học, bố nhất định sẽ đứng trước mặt con. Nếu như giáo viên đã cảm thấy là chuyện nhỏ, vậy thì tôi sẽ làm lớn cha. Chuyện nhỏ, lúc trước đó cô nói nghiêm trọng vậy mà. Sao không phải chuyện nhỏ? Cũng may con trai tôi, khả năng chịu đựng tâm lý đã được tôi rèn luyện qua. Ở hành lang đứng phát vẫn tích cực đọc to. Nếu đổi thành trẻ em có sức chịu đựng tâm lý kém thì sao? Con tôi có thể sẽ không lên bục nhận thưởng, nhưng tôi sẽ không bao giờ để nó xuất hiện trên mái nhà. Nếu như cô đã không muốn tôi đến trường, vậy thì tôi đành phải đến sở giáo dục. Đọc tin nhắn của Ái Thành gửi trong nhóm phụ huynh. Lý Lan sững sờ một lúc này lại có một tin nhắn nữa. Cô Lý Lan, cô đã làm chuyện gì vậy? Nhà trường đột nhiên nhận được điện thoại tố cáo, nói rằng cô quá khắt khe với học sinh. Cô cho tôi một lời giải thích. Nhìn thấy tin nhắn này, Lý Lan không dám trả lời hiệu trưởng, vội vã trở lại nhóm phụ huynh, rút lại tin nhắn đã gửi trước đó. Tôi xin lỗi bố Khôn Khôn, chuyện này là lỗi của tôi. Bây giờ tôi thành thật xin lỗi anh. Lát nữa đợi Khôn Khôn tan học, tôi cũng xin lỗi thằng bé và đảm bảo với anh, sau này sẽ chú ý đến cách dùng từ ngữ, sẽ không phạt bọn trẻ quá mức nữa. Không biết xử lý như vậy anh có hài lòng không? Làm phiền giáo viên rồi. Fan này của Ái Thành của thực ngầu vô đối, lại dám đối đầu trực diện với giáo viên. Đây là điều mà tôi ngay cả nghĩ cũng không dám nghĩ tới. Chuẩn luôn, chẳng qua là đối phương từ chối giáo dục nhục nhã của bạn, hơn nữa còn bị vả lại một phát. Thật không thể tin nổi. Phụ huynh này thật tuyệt vời. Mấy kênh giật tít màu cắt clip các đoạn này cho bố mẹ tôi xem, phía trên đừng cho họ thấy. Bố mẹ tôi đang ở bên cạnh chỉ trích Ái Thành đây. Tôi không hiểu tại sao những bậc cha mẹ này lại cố chấp như thế. Thời gian rất nhanh đã đến buổi chiều. Hôm nay là thứ 6, cho nên thời gian tan học sẽ sớm bình thường một chút. Chuông cửa reo, Ái Thành đứng dậy đi tới trước mâu cửa. Cửa vừa mở ra, Khôn Khôn mang cặp sách, lập tức nhào vào vòng tay của Ái Thành, cho anh ấy một cái ôm nồng thắm. Sau đó Khôn Khôn ngẩng mặt lên, khi Ái Thành đầy ắp sự xúc động và ngưỡng mộ. Am Tử Hán đại trượng phu, làm gì mà ngượng ngùng ấp anh ấp ủng thế? Có gì thì nói đi. Lúc vừa tan học, chủ nhiệm lớp nói với con, không cần viết bài kiểm điểm muộn buổi sáng nữa. Con xin lỗi con lúc đó có chút mơ hồ, sau đó mới biết bố khen con nói trong nhóm phụ huynh. Con dạy dỗ chủ nhiệm lớp con một chuyện. Con là con trai ta, chỉ cần con có thể biết sai biết sửa, vậy thì con chính là người đẹp trai nhất. Bố cũng rất ấy. Hôm nay bố mày đã khen mày trước mặt cô chủ nhiệm lớp mày đấy. Con có sợ cô làm khó con ở trường không? Tại sao chủ nhiệm lớp lại làm khó con? Là bởi vì không ai khen cô ấy sao? Nếu như cô ấy không được bố khen, vậy con có thể nhờ bố khen cô ấy. Sức tấn công được đấy. Đúng là con trai tôi. Được rồi, hôm nay là cuối tuần. Đây là cơ hội tuyệt vời để leo răng. Lát nữa ăn cơm xong đăng nhập game làm vài ván với bố nhé. Bố ơi, hôm qua không phải bố đã đồng ý với con rồi sao? Hôm nay không có con chơi game nữa mà. Hơn nữa con vẫn chưa làm bài tập.
Hứa với con với điều kiện là con phải dẫn bố tiến vào Anh Đại. Tối qua con đã không làm được. Cuối tuần phải thư giãn chút chứ. Bài tập lúc nào làm chẳng được, leo răng thì không thể chậm trễ được. Đã là cuối mùa rồi. Giáo viên nói rồi, phải tránh xa trò chơi thì sau này mới có thể vào trường đại học tốt. Bố con muốn thi vào Thanh Hoa, con là con trai ta, thiên phú về học tập của con bố còn không rõ sao. Đi đường nhỏ rất phí sức, còn thi Thanh Hoa, tối nay sầu lâu cùng với bố đi, bố cho con đi luyện kỹ năng bắn súng. Được rồi, dòng bình luận, không nhịn được nữa rồi. Thật sự quá đỉnh rồi. Ha ha ha, trước thi vào gì mà Bắc Đại cùng bố vào Sao Anh thì Đại. Thi gì mà Thanh Hoa cùng bố đi đường nhỏ, cười đến phát tài luôn, nói vậy mà cũng nghe được à. Phụ huynh người ta quan tâm là kỳ thi sắp đến. Sau cùng là chú trọng vào việc học của con. Cái Ái Thành quan tâm là cuối mùa rồi phải cố gắng leo răng ha ha ha. Các bạn có để ý không? Bạn học Vương Tử Hiên sao lại có điện thoại? Ôi trời, tôi phải làm MVP, cậu chính là Tanigo. Bố có thể là con không có cách nào để chơi game cùng bố. Tại sao? Nghĩa là tìm công việc sau đó kiếm tiền. Để trẻ trải nghiệm cuộc sống cũng khá tốt. Còn về có biết ơn hay không thì tôi ngược lại không quan tâm lắm, chỉ cần đợi tôi già đi. Khôn khôn không rút bình oxy của tôi là được. Con trai con muốn tham gia hoạt động này sao? Tất nhiên, giáo viên nói biểu hiện xuất sắc có thể nhận được chứng chỉ khen thưởng. Vậy con đã nghĩ muốn làm nghề gì chưa? Vẫn chưa. Hay là cho con trai cùng làm City Gym game đi. Bây giờ đúng lúc có thể tận dụng. Cấp độ game cao cấp vừa giúp hướng dẫn từng bước phát triển tài năng chơi game của con. Tiến hành học tập và chơi game cùng lúc. Nếu học tốt thì để nó học, còn chơi game tốt sau này sẽ làm City Gym game hoặc chơi chuyên nghiệp. Học không tốt, con trai sau này còn có thể thừa kế phòng livestream của mình. Con nối nghiệp bố thật là tốt. Ái Thành càng thêm thấy khả thi. Nhưng anh ấy cũng không vội. Đối với các hoạt động ngoại khóa của trường này, Khôn Khôn muốn kiếm tiền bằng nghề gì, phải tôn trọng ý kiến của cậu bé. Bên kia Từ Hàn một mình ngồi xổm ở cổng trường, chờ mẹ đến đó. Mẹ Trương Yến của Từ Hàn thường xuyên phải tăng ca và thời gian tan làm của bố cô bé còn muộn hơn. Cho nên mỗi lần tan học, Từ Hàn đều phải đợi ở đây một lúc. Bên cạnh là phòng bảo vệ. Về mặt an toàn thì vẫn có thể yên tâm. Mẹ ơi, đây là trà sữa con mua cho mẹ. Từ Hàm, con lấy đâu ra tiền mua trà sữa vậy? Đây là tiền tiêu vặt mà con để dành. Con chưa bao giờ thấy mẹ uống trà sữa. Chỉ muốn mua cho mẹ một ly thử thôi. Từ Hàm, trà sữa này con tự uống đi. Mẹ không thích uống, sau này đừng tiêu tiền lung tung nữa. Con nghĩ thử xem, tiền một cốc trà sữa có thể mua được rất nhiều chai nước khoáng. Trong nhà cũng có nước, không cần phải lãng phí tiền mua trà sữa. Trên đường đi, Trương Yến vẫn như thường lệ, vừa chạy xe, vừa hỏi về tình hình học tập của Từ Hàn ở trường. Sau khi đưa Từ Hàn về nhà, viết ra những kiến thức đã học được cho bà ấy xem. Từ Hàm không nói gì, chỉ lặng lẽ gật đầu. Cô bé vốn muốn nói với mẹ, hôm nay trường tổ chức kiểm tra thể lực, giáo viên không nói gì về kiến thức nhưng mới. Cuối cùng cô bé vẫn không nói ra. Dòng bình luận, mẹ Trương Yến thật sự rất biết giáo dục việc học vào cuộc sống hàng ngày. Như vậy chắc chắn có thể làm cho Từ Hà hình thành thói quen tốt thích học tập. Mẹ Trương Yến thật sự dạy rất tốt. Từ Hàn ngoan ngoãn như vậy, tốt hơn nhiều so với con tôi. Chúng tôi đặc biệt khuyên mọi người nên học hỏi từ Trương Yến. Các bạn không cảm thấy bầu không khí rất nặng nề sao? Dòng bình luận đều đang khe. Tôi thật sự không hiểu. Từ Hàn giống như một con rối không có cảm xúc. Đây đâu phải là nghe lời. Rõ ràng là bị quản quá chặt. Trương Yến có thể thật sự là vì muốn tốt cho Từ Hà. Nhưng cách giáo dục của thực có chút vấn đề. Sự phát triển của trẻ còn cần phải có một chút không gian tự do. Đồng cảm mẹ Trương Yến chính là điển hình của kiểu hy vọng đặt tất cả kỳ vọng vào đứa trẻ. Phòng livestream của bố vẫn là hình ảnh bố rượt con hét. Vương Lôi tan làm, thấy Vương Tử Hiên nằm trên ghế sofa xem tivi, bài tập không động một chữ, liền nổi giận lôi đình, cầm lấy thắt lưng ra liền bắt đầu dạy dỗ. Vương Lôi nhìn và mỗi lần đều nói lần sau không dám. Lần con trai lại tái phạm, chỉ cảm thấy tiếc là sắt không thành thép. Con trai cưng, ngoại khóa hoạt động thực tế ra ngoài đi nhặt chai lọ cho tao. Lão tử muốn cho mày biết, rốt cuộc nhặt rác dễ dàng hay học tập dễ dàng. Vừa dứt lời, khiến cả phòng trách ngọt tiếng cười. Đừng bán quầy mệt quá, làm việc vất vả quá, làm tình nguyện viên mà chẳng kiếm được bao nhiêu tiền. Bố, rốt cuộc con nên chọn nghề gì đây? Con trai, con có muốn ngồi ở nhà không? Tiền từ trên trời. Muốn ạ, nhưng mà không lao động mà có được là điều không thể. Ông bạn trẻ kiếm tiền vẫn phải làm việc chăm chỉ và thực tế. Thực ra bố đã nghĩ ra một nghề, đảm bảo con có thể kiếm tiền ở nhà. Bố ơi, bố chẳng lẽ muốn con làm người chơi game cùng bố nhé? Thằng nhóc này nói linh tinh gì vậy? Tôi là kiểu ông bố vô tâm vô tình như thế à? Tất nhiên là không phải, ngày mai con nghe theo sự sắp xếp của bố là được. Bố chắc là muốn tôi làm chút việc nhà, sau đó trả thêm chút tiền. Khôn Khôn gật đầu nửa tin nửa nghi.
Quay người trở vào phòng, nhìn thấy Khôn Khôn trở về phòng. Ái Thành cũng không gọi cậu bé nữa, mới ăn cơm xong. Nghỉ ngơi một chút rồi lên game cũng không muộn. Qua một hồi lâu, cánh cửa phòng Khôn Khôn không biết từ khi nào lặng lẽ đóng lại. Trong phòng đèn đã tắt, một màn u tối. Thằng nhóc này đang bày trò gì vậy? Rồng chat, có công việc tốt gì? Mà có thể ở nhà là Ái Thành chẳng lẽ cho Khôn Khôn làm việc nhà nhé? Tôi cảm thấy rất có khả năng. Ái Thành làm gì bí ẩn vậy? Chắc chắn không đơn giản như vậy. Mọi người chờ xem nhé. Ái Thành đẩy nhẹ của phòng ngủ ra. Dựa vào ánh đèn phòng khách nhìn thấy được một cảnh tượng trước mắt. Chỉ thấy Khôn Khôn toàn thân quấn trong chăn kín gió. Như một con tằm. Lắng nghe kỹ còn có thể nghe thấy tiếng lọt xoạt khẽ phát ra từ trong cha. Chú ý xem, người trước mắt này. Trong chăn phát ra tiếng động không ngừng. Bố Khôn Khôn, trước tiên chúng ta nên đi ra nhé. Cậu như vậy sẽ làm tổn thương lòng tự trọng của đứa trẻ. Rồng chat, Khôn Khôn này không lẽ là đang lén làm thủ công à? Một đứa trẻ nhỏ như vậy cũng biết sao, không nhịn nổi nữa. Cái này nếu như bị phát trực tiếp ra, có buồn cười không? Tôi chỉ thấy một cơ trưởng tuyệt vọng. Hành sáu này tuy bình thường, nhưng làm cha mẹ vẫn phải giáo dục con cái. Hướng dẫn đúng đắn cho trẻ. Hững người các bạn có thể động não không? Khôn Khôn còn nhỏ như vậy, chắc là đang lén chơi điện thoại. Ái Thành mau cùng anh trai quay phim ra ngoài đi. Chúng ta phải tôn trọng sự riêng tư của trẻ. Tôi đã nói tên Ái Thành không đáng tin cậy. Không ngờ lại để con cái hình thành thói quen xấu này. Rất nhiều khán giả ủng hộ anh ấy. Anh ta không thể cứ thế rời khỏi phòng rồi cho qua chuyện này. Nên để mọi người xem, anh ta rốt cuộc sẽ dạy trẻ như thế nào. Ái Thành nghe theo lời của anh trai, trong lòng nghi ngờ càng nhiều. Ánh đèn trong phòng tối, lúc này anh ấy để ý. Thấy trong khe chăn của Khôn Khôn le lói một tia sáng yếu. Tất cả đều từ thời thơ ấu mà ra. Ái Thành trong lòng lập tức có sự thằng nhóc này chắc là đang lén xem truyện tranh trong chăn. Hoặc chơi điện thoại. Sợ bị tôi phát hiện nên mới trốn. Hồi lúc nhỏ năm đó làm như vậy bị bố mẹ phát ha. Không thể tránh khỏi bị một trận mắng mỏ. Nhưng bây giờ đã làm bố mẹ, đương nhiên sẽ không đối xử với trẻ con như vậy. Xem thì xem, chơi thì chơi. Nghỉ phép không chơi lẽ nào chơi ở trường. Còn như theo anh trai nói làm tổn thương lòng tự trọng. Thật sự nghiêm trọng như vậy sao? Trong khi Ái Thành đang suy nghĩ, Khôn Khôn trong cha dường như nhận thấy có tiếng động bên ngoài. Cẩn thận thò đầu ra. Thoạt nhìn thì thấy Ái Thành đang đứng ở cửa và cùng với anh trai quay phim. Bố đang làm gì vậy? Tôi đang ngủ mà. Vụ gì ở cái tuổi này, còn sớm làm sao có thể ngủ được? Nói thật đi, con rốt cuộc đang làm cái gì? Con thực sự đang ngủ, trẻ con không thể nói dối. Không sao đâu, bố sẽ không trách con. Nếu con muốn chơi thì cứ thoải mái chơi là được. Thì ra là thằng nhóc này đang làm bài tập. Thằng nhóc này từ khi nào lại trở nên chịu khó như vậy? Hưng mà không đúng, có chăm chỉ như thế nào, cũng không nhất thiết phải trốn làm ở trong cha. Tôi cạn lời lu âu, tôi hoàn toàn không nghi ngờ gì đây là kịch bản cả. Bởi vì đây là kịch bản mà con người có thể nghĩ ra sao. Không phải đâu, anh em ban đầu cứ tưởng là cơ trưởng. Thực ra là tiền bối, đỉnh thật, trốn trong chăn làm bài tập. Đứa trẻ này thật sự nghiện học tập ha ha ha. Xong rồi, thằng bé nghiện học mất rồi ha ha ha. Việc phạm lỗi này không nhỏ đâu. Ôi không chừng muốn vào Thanh Hoa hoặc Bắc Kinh học suốt 4 năm. Thật kỳ lạ. Anh em dưới gối không chừng là điện thoại đấy. Làm sao thành bài tập chứ? Thằng nhóc con này rốt cuộc nghĩ sao vậy? Vừa nghỉ phép thì nên nghỉ ngơi thật tốt. Con có thể đọc truyện tranh hay gì đó cũng được mà. Con đây không phải sợ bố kéo con chơi game, mà là không có thời gian làm bài tập. Không được, tuyệt đối không được. Con đang làm bài tập ở nơi tối tăm này. Rất hại mắt. Bài tập lúc nào làm cũng được, nhưng trò chơi không thể chờ đợi. Tối nay cùng bố lên đường nhỏ luyện bắn súng, để chuẩn bị cho ngày mai thật tốt. Ha ha cười chấc chớt. Cứ tưởng Ái Thành sẽ đưa con ra ngoài làm bài tập, không ngờ là đi đường nhỏ. Trời ơi, sao có thể đê con như vậy chứ? Cứ thế này, chẳng phải thật sự làm cho đứa trẻ thích chơi game à? Không áp lực chơi game quá lớn. Tiếp tục như vậy chỉ làm cho Khôn Khôn và Bắc Đại mà không cần tốn tí sức nào. Ái Thành tiếp tục như vậy thật sự sẽ hủy hoại đứa bé. Mọi người nhìn xem, ngay cả bài tập cũng không cho trẻ làm nữa. Đây không phải là trì hoãn tương lai của đứa trẻ sao? Bản thân Ái Thành này cả ngày ở nhà, không làm gì cả. Bây giờ còn muốn kéo cả đứa trẻ. Loại người này làm sao xứng làm bố? Tôi xem hoạt động thực tế của trường, Ái Thành không chỉ không giúp được gì, ngược lại còn giúp rối hơ. Sáng hôm sau, Ái Thành khác hẳn thường ngày, không như những ngày qua, luôn nằm trên giường ấm áp không chịu rời. Ngay cả anh trai quay phim trước đó, trong mắt đều thoáng hiện lên một tia ngạc nhiên. Hôm nay bố Khôn Khôn dậy sớm quá. Đánh Triệu thôi, con trai ở nhà dù thế nào cũng phải ăn một bữa sáng chứ. Nói xong Ái Thành đi ra ngoài cửa, không lâu liền cầm theo một hộp trứng, một nắm mì và một ít rau tươi. Cô Ái Thành hôm nay sớm như vậy đã dậy rồi, còn mua đồ à? Lẽ nào là muốn làm điểm tâm đầy tình cảm? Không thể tin được, Ái Thành hôm nay là tình phụ tử trỗi dậy sao? Ai nói Ái Thành không yêu cô?
Tôi thấy sâu sắc tình yêu của anh ấy. Đổi lại là tôi, không đủ kiên trì để làm bữa sáng cho con vào sáng sớm. Tôi thường mua bánh bao cho con là xong. Chơi game cả đêm hôm qua. Con có thể dậy sớm như vậy, người trẻ thật tràn đầy sức sống. Ái Thành sau khi đem đồ ăn đến cửa phòng ngủ của Khôn Khôn, gõ nhẹ vào cửa. Con trai dậy thôi nào. Bữa sáng nay ăn gì vậy? Chỉ cần ăn mì trứng rau thôi. Đồ ăn ở trong bếp giao cho con rồi. Bố về phòng ngủ thêm chút nữa. Ấu xong thì gọi bố nhé. Phải rồi, đừng có chiên trứng cho bố. Mình còn ăn được rồi. Bố không thích ăn. Dặn dò những chuyện này xong, Ái Thành cũng không quay lại mà bước vào phòng. Khôn Khôn dường như từ lâu đã quen với sự sắp xếp như vậy của bố rồi. Vệ sinh cá nhân sau đó vào phòng bếp, bắt đầu thành thạo việc rửa rau, cắt rau, nấu mì. Tôi đã tự làm mình xúc động một trệ. Thì ra là bạn mua đồ à? Để con bạn nấu bữa sáng à? Quả nhiên là người dũng cảm, là người đầu tiên tận hưởng thế giới. Trực tiếp cho trẻ nấu bữa sáng, thật sự đỉnh của chóp luôn. Ha ha, thế hệ 70, bố con không đói thì con ăn đi. Thế hệ 80, con ăn xong thì tới bố ăn sau. Thế hệ 90, đứa trẻ này không thể à? Thế hệ 00, đứa trẻ làm đồ ăn cho bố à? Ái Thành không thích ăn trứng. Là muốn cho con có chất dinh dưỡng sao? Suy nghĩ quá rồi, trứng có mấy đồng đâu. Tôi thấy Ái Thành đơn giản là không thích ăn, ha ha. Bố đây là làm gì vậy? Bố đang giúp con chuẩn bị công việc. Xong, công việc của con chính là làm Sitter Gymmer. Sitter Gymmer? Bố không có đùa chứ? Sao? Không phải con nói là không biết làm việc gì sao? Bố cảm thấy làm Sitter Gymmer rất hợp với con, nhưng con không có tài năng gì cả. Ca hát không biết, hay cũng không được. Con trai cái con phải làm chính là Sitter Gymmer game. Bố Khôn Khôn làm như vậy em rằng sẽ không tốt lắm. Hoạt động thực tế do nhà trường tổ chức là để trẻ trải nghiệm nghề nghiệp, cảm nhận sự vất vả của việc kiếm tiền, học cách biết ơn. Hưng Ái Thành lại làm ngược lại cho trẻ làm Sitter Gymmer game. Cái này cũng gọi là nghề nghiệp à? Sao? Lúc chương trình ghi hình không được phép live stream sao? Cái này tôi cũng không rõ lắm. Chỉ là đứa bé còn nhỏ, để cậu bé làm Sitter Gymmer game, phát sóng ra có thể sẽ gây ra những ảnh hưởng không tốt. Ô, vậy lát nữa khi live stream đừng cho Khôn Khôn vào ống kính. Chỉ quay màn hình game của nó vậy là được rồi. Là tôi nhiều lời rồi. Con trai thế nào? Tối qua chúng ta đã tập bắn lâu như vậy. Lát nữa live stream chắc chắn không có vấn đề gì nhé. Bố là thật sự đáng tin cậy không? Con sợ trở lại trường bị giáo viên phê bình. Sitter Gymmer game lẽ nào không phải là một nghề nghiêm túc sao? Sitter Gymmer game lẽ nào không thể kiếm ra tiền sao? Giáo viên không phải yêu cầu quay video sao? Con gửi thẳng màn hình live stream cho cô ấy là được. Chúng ta làm Sitter Gymmer nghiêm túc kiếm tiền hợp pháp. Giáo viên dựa vào cái gì mà phê bình con? Không chừng con dựa vào live stream kiếm được tia. Giáo viên còn sẽ trao giải khen thưởng con nữa đấy. Khôn Khôn nghe những lời nói này của Ái Thành thì liền sửng sốt. Nghe được mấy chữ trao giải khen thưởng này, Khôn Khôn lập tức lấy lại tinh thần. Con làm nhưng lát nữa khi chơi game, đừng có quá gây áp lực cho con. Bố lập tức bắt đầu live stream đây. Con yên tâm, chỉ cần con lấy cái sự hăng say làm bài tập lén ngày hôm qua ra, chơi game, bố sẽ không gây áp lực cho con. Rồng chat, trời ơi một Sitter Gymmer game Thành của này gắt thật đấy. Quay về Thiên Cương luôn. Như giáo viên ở trường nhìn thấy Khôn Khôn là một Sitter Gymmer game, chắc là xỉu ngang luôn, ha ha ha. Bên kia Vương Lôi đã đưa con trai ra khỏi cửa. Công việc của Vương Tử Hiên hôm nay là nhặt rác. Vương Tử Hiên đừng có mãi đào bới thùng rác, do lắm chỉ cần nhặt mấy chai bên đường là được rồi. Không chăm chỉ học, sau này chỉ có thể nhặt rác như vậy. Đến lúc đó con sẽ biết, sẽ không ai coi trọng con. Hình thấy chai nước khoáng này không? Bây giờ giá tái chế là 1 hào 1 cái. Để kiếm đủ tiền ăn trưa hôm nay. Bố ơi mau lại đây. Bên này có mấy cái dương kho báu. Buổi trưa hôm nay lo được rồi. Sau này mỗi ngày tan học con đều muốn nhặt. Rồng chat, ha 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 cười vốn là muốn làm con chịu khổ. Không ngờ đứa trẻ lại chơi vui vẻ. Vương Tử Hiên này, quả thật sinh ra là một tay chuyên chọc bố nó. Từ Hàn lúc này không có ai. Con đọc sách trước đi. Đợi có người tới thì mẹ kêu con. Em trai chào hai người nha. Đây đều là món tráng miệng thủ công của chúng tôi làm. Ngon lắm đấy, hai người có muốn thử không? Cậu nhóc không ngần ngại đi tới quầy hàng, cầm một cái bánh quy và nhét vào miệng. Còn chưa ăn xong, ngay sau đó lại cầm một cái Từ Hàn cũng không tức giận, lịch sự giới thiệu đây là hương vị ớt. Còn cái đó là mù tạt. Ai mà biết, cậu bé đột nhiên đưa tay lấy một nắm bánh quy lớn, trực tiếp nhét vào túi quần của mình. Em trai không được như vậy. Em lấy như vậy thì phải trả tia. Cậu bé hoàn toàn không quan tâm tới Từ Hàn, cầm bánh quy quay người chuẩn bị chạy. Từ Hàn nhanh tay nắm lấy nó. Không ngờ cậu bé lại rất khỏe, trực tiếp đẩy Từ Hàn ngã xuống đất.
Đứa nhỏ này sao lại như vậy? Bố mẹ cũng không quan tâm, thật vô học. Sao có thể tự tiện cướp đồ còn đẩy người ta? Sau khi mẹ của cậu bé nghe thấy, sắc mặt có chút xấu hổ. Lúc này Trương Yến vội vàng chạy tới, một bên đỡ Tử Hàn dậy, một bên nói không sao, không sao, tụi nhỏ đánh nhau là bình thường. Cái bánh quy này cũng không đáng bao nhiêu tiền. Cầm ăn đi nhé, cầm ăn đi nhé. Nhìn thấy chưa, phụ huynh người ta còn không nói gì, liên quan gì đến các người. Tử Hàn mẹ biết con ấm ức, nhưng chúng ta phải học cách khoan dung và khiêm tốn. Nó còn nhỏ không hiểu cha. Chúng ta không thể tranh cãi với thằng bé. Ở trường, giáo viên không phải cũng dạy con chịu đựng một chút thì sóng yên gió lặng sao? Lùi lại một bước mọi chuyện sẽ rộng mở hơn sao? Tử Hàn cố nén sự ấm ức, trở lại gian hàng trước thu dọn đồ đạc. Chỉ là ban đầu tâm trạng tốt khi mở hàng, lúc này thay vào đó là sự hụt hẫng. Vẫn là mẹ của Trương Yến làm tốt. Thông qua chuyện nhỏ này, đã làm cho Tử Hàn hiểu rõ đạo lý lớn. Chịu thiệt là phúc, khoan dung và khiêm tốn. Đó là đức tính truyền thống của người Hoa chúng ta. Bố mẹ nên nuôi dưỡng từ nhỏ. Tôi nuôi dưỡng bạn. Kẻ ngốc mà nhịn thì càng nghĩ càng tức. Mẹ già này im miệng được không? Nếu chịu thiệt là phúc, vậy thì bạn ăn nhiều vào. Ôi trời ơi, cái loại nít quỷ này. Khi mà tôi không chịu được muốn lên tát cho nó một bạt tai. Ba làm mẹ kiểu gì vậy? Tức mà tôi đau lòng ngực. Đồ chưa bán xong thì đã đành. Sao con gái cũng không bảo vệ tốt, bênh con mù quáng. Tôi không thể ở trong phòng livestream này thêm chút nào nữa. Hay là đi xem Ái Thành đi. Ái Thành mặc dù tự hại con mình, nhưng nhất định không để người khác bắt nạt thằng bé. Tôi muốn súng ngắm. Thằng nhóc này đừng có mà nghĩ tới. Con phải đứng trước mặt bố để chắn đạn cho bố. Súng với chả ngắm, để con chơi một ván đi. Tối qua con đã luyện bắn súng cực khổ, đảm bảo một phát là vô đầu. Tao là gì của mày? Bố là bố ruột của con. Vậy thì bố là bố ruột của con chơi súng ngắm cũng phải đứng trước mặt bố bảo vệ bố. Nhớ chưa? Chắc chắn rồi. Không phải chứ anh em chơi game thôi, không cần tới vậy đâu. Vì một khẩu súng ngắm mà nhận bố, có chút bản lĩnh nào? Đúng vậy, đúng vậy. Súng ngắm có gì ngon đâu. Gọi bố mà gọi liên tục như vậy sao? Ôi vãi, đây không phải là súng ngắm rồng sao? Bố cho con sờ vào báng súng chỉ sờ một chút. Lát nữa tôi sẽ tặng ông gói 200 bao thuốc để bày tỏ lòng hiếu thảo. Bố là bố ruột của con chơi thử. Rồng chat, ha ha ha, khôn khôn nói không sai. Đây là bố thật. Tôi cười đau bụng. Cái này cũng hay đấy, anh bạn. Mấy đồng đội này làm sao cũng sẽ không nghĩ đến. Đây là một ông bố già, mang theo đứa con trai có giọng khàn khàn của anh ấy. Cặp đôi tình cảm. Đỉnh thật, tôi đi ngang qua. Đây là chương trình gì vậy? Chương trình bố mẹ đến con cái hay chương trình trò chơi? Trời ơi, đây là súng ngắm chân long à? Ái Thành giàu như vậy sao? Cái khẩu này đương nhiên không phải của tôi, bởi vì tập này có một anh trai ở Phong livestream cung cấp. Đúng rồi, khôn khô. Bây giờ trò chơi còn bao lâu nữa mới bắt đầu? Bên kia còn thiếu một người, hơn lúc trò chơi chưa bắt đầu. Tôi lướt video một chút đã nhé, chờ bắt đầu nhớ gọi tôi nhé. Bố đổi điện thoại mới à? Chưa được bao lâu, trận chiến này đã đến căng thẳng rồi. Phần gây cấn và kịch tính nhất. Anh đại mấy ông bố thế? Có 5, tiểu tử thối. Mấy ông bố gì chứ? Mày chỉ có một là tao. Ý con là, bố anh đại có mấy tên địch. Lần sau chú ý sử dụng dấu phẩy đấy. Thấy người nấp phía sau cái hộp, khôn khôn dùng súng bắn tỉa để vẽ viền cơ thể người. Anh ấy càng nhìn càng tức. Khôn khôn, đừng có nghịch cái súng bắn tỉa cùi của con nữa. Mau đổi súng trường rồi đi theo bố. Hưng mà không đầy nửa phút, khôn khôn đã thành linh hồn dưới tay của địch. Con trai không phải đã bảo con chắn đạn cho bố sao? Rồi con đâu? Khôn khôn chỉ vào màn hình máy tính đã thành màu xám. Bố con cạn sức rồi. Cách di chuyển của bên kia làm tôi nhớ đến bà tôi. Bà ấy vừa mới học cách dùng máy tính. Sao lại chơi dở như vậy? Muốn bái sư không? Tôi sẽ đến dạy bạn cách chơi. Bên kia là máy chơi sao? Mèo nhà tôi nói mấy con gà con giải trên phím cũng chơi giỏi hơn bạn. Chuyện này không liên quan đến cô. Vừa nhìn kẻ địch vừa phải nhìn bố. Chờ đã con trai. Xem bố đây sẽ rớt chúng như thế nào. Chưa đầy 2 phút, kẻ địch bên kia đã bị Ái Thành giải quyết tất cả. Nhìn bên kia, gửi một chuỗi dấu hỏi liên hoàn vào phần chat. Lúc này trong lòng khôn khôn cũng vô cùng khiếp sợ. Bố có phải đã mở rồi không? Sao đột nhiên trở nên mạnh mẽ như vậy? Rồng chat, cái quái gì vậy? Tôi còn chưa bên kia toàn bộ rơi xuống đất rồi. Không hiểu trò chơi này. Hưng mà Shiterjima có vẻ chơi rất giỏi. Anh bạn làm vậy tôi không thể không theo dõi. Cứ như là mở livestream mà không tắt vậy. Đỉnh thật, diễn như không đi. Với trình độ này đánh chuyên nghiệp còn thừa sức nữa đấy. Đã nhìn thấy chưa? Khôn khôn kỹ năng chơi điện tử yếu như vậy là lỗi từ gốc rồi. Con chơi kém sẽ bị người khác chế giễu. Trong cuộc sống thực tế cũng vậy. Con yếu thì sẽ bị bắt nạt. Lúc này, tất cả những gì bố phải làm là trở nên mạnh mẽ hơn.
Sau đó phản công lại, hôm nay bố đã giúp con một lần. Lần sau không chắc có thể giúp con được nữa. Hiểu chưa? Khôn Khôn gãi đầu dường như hiểu mà lại như không hiểu. Lúc này phòng livestream bày đến một câu chat. Hiểu rồi, bây giờ con còn nhỏ. Vì vậy, bố của con đã gây áp lực đợi con lớn lên nhớ phải phản công. Quay về rút bình oxy của ông ấy. Ý bố là để sau này rút bình oxy của bố hả? Phải công nhận là Ái Thành ngay cả trong trò chơi cũng sẽ bảo vệ con trai mình. Điểm này thật sự rất hiếm thấy. Mặc dù chỉ là trò chơi, Hưng Ái Thành một chút thiệt thòi cũng không để con trai anh ấy chịu. Không chế giễu kẻ địch, Ái Thành đều rất điên cuồng. Nếu không phải đang livestream, tôi nghĩ Ái Thành rất có thể sẽ hóa thân thành dân tổ Anh. Đáp trả thẳng mặt. Cảm thấy mối quan hệ giữa hai cha con này ngày càng tốt hơn. Khôn Khôn còn dám đùa mở bình oxy của Ái Thành. Mọi người nói thì nói. Cười thì cười, xem xong nhớ bình chọn một phiếu nhé.